những điều một khi nói ra sẽ không lấy lại được. Những lời nói thốt ra từ miệng đôi khi như những mũi tên, không thể quay lại. Và cũng có những bí mật, những suy nghĩ thầm kín nếu được chia sẻ quá vội vàng sẽ để lại hậu quả không thể lường trước. Có những điều một khi giữ được trong thế giới đầy ắp những lời nói và sự chia sẻ. Chúng ta thường có thói quen chia sẻ mọi thứ với người thân cận, với bạn bè hay thậm chí là những người xung quanh. Nhưng đôi khi, im lặng lại là vàng, và những điều sâu thẳm nhất trong lòng cần được giữ kín, dù quan hệ có tốt đến mấy. Cũng có những chuyện nhất định phải giữ kín, không phải vì nghi ngờ hay thiếu tin tưởng, mà là để bảo vệ chính mình, bảo vệ tâm hồn khỏi những cơn sóng gió không cần thiết. Không phải tất cả những suy nghĩ hay cảm xúc đều cần được nói ra. Có những bí mật, những cảm xúc, những khoảnh khắc trong cuộc sống mà chỉ có thể hiểu được khi bạn giữ chúng cho riêng mình, không để chúng trở thành gánh nặng cho người khác hay là nguồn cơn của những hiểu lầm. Giữ một khoảng riêng để lòng không xáo trộn, đời không xáo xạo, đó là cách để bạn sống thanh thản, không bị cuốn vào vòng xoáy của những lời nói không cần thiết hay những tranh cãi vô nghĩa. Khi bạn học cách giữ kín những điều quan trọng, bạn sẽ cảm nhận được sự bình an sâu thẳm bên trong mình, điềm tĩnh và khôn ngoan hơn mỗi ngày. Sau đây là 8 điều tuyệt đối không nên nói ra. Nếu muốn sống an ổn và khôn ngoan, chúng ta cùng khám phá những bí mật mà một người khôn ngoan sẽ không bao giờ chia sẻ, để bảo vệ bản thân và giữ cho cuộc sống của mình luôn an yên, không bị xáo trộn. Một là kế hoạch tương lai khi chưa thành hiện thực. Chắc chắn bạn đã từng rơi vào tình huống đầy nhiệt huyết và mong muốn chia sẻ kế hoạch, giấc mơ của mình với những người xung quanh. Bạn kể về những dự định lớn lao, về tương lai mà mình muốn hướng đến, hy vọng nhận được sự cổ vũ và động viên. Nhưng bạn có biết rằng đôi khi câu chuyện về tương lai chưa thành hiện thực lại là một con dao hai lưỡi. Những điều chưa xảy ra đừng vội rêu rao khi chúng ta chia sẻ quá sớm về một dự định còn đang trong giai đoạn phôi thai. Những lời nói, ánh mắt hay thậm chí sự nghi ngờ từ người khác có thể vô tình khiến chúng ta dao động. Dù những người ấy không có ý xấu, nhưng sự phản hồi của họ, dù chỉ là một câu hỏi đơn giản hay một cái nhìn không mấy thiện cảm, có thể khiến chúng ta mất đi niềm tin vào chính mình. Khi chúng ta nói quá nhiều về những gì chưa xảy ra, đôi khi chúng ta chỉ vô tình làm giảm đi năng lượng và sự tập trung cần thiết để thực hiện mục tiêu. Nói sớm quá dễ bị dập tắt những lời bàn tán, những ý kiến từ bên ngoài sẽ khiến tâm hồn chúng ta dễ bị dao động, mất phương hướng khi kế hoạch vẫn chưa thành hình. Những lời này có thể khiến chúng ta nghi ngờ chính bản thân, mất đi động lực và dần dần bỏ cuộc. Việc chưa thành nên âm thầm làm, đừng vội khoe khoang hay chia sẻ quá nhiều về những gì mình chưa đạt được. Hãy tập trung vào hành động, vào việc nỗ lực mỗi ngày, từng chút một, cứ âm thầm đi theo con đường của mình. Và khi thời điểm đến, thành quả sẽ tự lên tiếng, không cần phải khoe khoang hay chứng minh điều gì. Chính thành công thực tế sẽ là câu trả lời rõ ràng nhất, khiến mọi người phải ngã mũ kính phục. Người xưa đã có câu, sự thành do tỉnh, sự bại vì lộ. Lý do câu nói này lại tồn tại qua hàng thế kỷ là bởi vì nó chứa đựng một chân lý vĩnh hằng. Khi bạn đang trên con đường chinh phục mục tiêu, đừng vội khoe khoang, đừng để những lời nói bên ngoài làm mờ đi sự tĩnh lặng trong tâm. Chính sự bình tĩnh, kiên trì và âm thầm tiến về phía trước sẽ là yếu tố quyết định sự thành công của bạn. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, bạn không cần phải nói gì, thành quả sẽ tự lên tiếng. Hãy nhớ, đôi khi đừng nói về những gì bạn sẽ làm, mà hãy để hành động của bạn nói lên tất cả. Hai là chuyện gia đình, càng kín càng tốt. Gia đình luôn là nơi ta quay về mỗi khi mệt mỏi, là nơi ta tìm thấy sự ấm áp, nơi chứa đựng tất cả những kỷ niệm ngọt ngào lẫn đắng cay của cuộc sống. Gia đình là mái nhà, là cội gốc, nhưng không phải lúc nào mái nhà ấy cũng hoàn hảo. Đôi khi sự gắn kết trong gia đình lại bị thử thách bởi những bất đồng, xung đột hay những cảm xúc không dễ bày tỏ. Hỉ nộ, ái ố, tất cả những cảm xúc này đều có thể xuất hiện trong không gian gia đình, dù ta có muốn hay không. Tuy nhiên, có một điều mà bạn cần nhớ,
Đừng vì bức xúc nhất thời mà kể cho người ngoài chuyện trong nhà. Việc chia sẻ những mâu thuẫn gia đình với người ngoài đôi khi không phải là một cách giải tỏa, mà có thể là con dao hai lưỡi, vô tình làm tổn thương những mối quan hệ mà bạn đang cố xây dựng. Người nghe hôm nay có thể thương bạn, lắng nghe bạn, nhưng không có gì đảm bảo rằng họ sẽ giữ kín những câu chuyện đó ngày mai. Chính những lời bạn nói có thể quay lại làm tổn thương bạn hoặc gia đình bạn. Với những người ngoài cuộc, gia đình bạn chỉ là một câu chuyện mà họ có thể nhìn thấy qua lăng kính của họ, với những phán xét chủ quan, những lời than vãn, những chia sẻ về sự mệt mỏi hay những tranh cãi trong gia đình có thể trở thành lý do để họ đánh giá bạn, đánh giá gia đình bạn theo một cách mà bạn không hề muốn. Và những điều này có thể bám theo bạn mãi mãi, không chỉ trong giây phút bức xúc mà cả sau này khi mọi thứ đã nguôi ngoai. Chuyện trong nhà nên đóng cửa bảo nhau. Gia đình dù có vướng mắc, mâu thuẫn hay đau buồn đến đâu vẫn là nơi cần sự bảo vệ, sự che chở. Đừng để những chuyện riêng tư của gia đình mình trở thành câu chuyện của thiên hạ. Đừng để những lúc nóng giận hay bất đồng khiến bạn mở miệng nói ra những điều không thể thu hồi lại. Giữ kín những bí mật trong gia đình để bảo vệ sự yên bình của chính bạn và những người bạn yêu thương. Giữ kín để giữ ấm. Khi bạn chia sẻ những chuyện gia đình, bạn chỉ đang mở ra cho những cơn gió lạnh có thể xâm nhập vào ngôi nhà thân yêu của mình. Mở miệng sai gió lùa lạnh tim. Một lời nói vô tình, không suy nghĩ có thể mang lại hậu quả lâu dài, không chỉ cho chính bạn mà còn cho những người trong gia đình bạn. Vì vậy, khi có mâu thuẫn hay đau buồn trong gia đình, hãy giữ lấy sự kín đáo. Hãy tìm cách giải quyết với nhau, tìm cách làm lành, chứ đừng để những chuyện riêng tư của gia đình bị lộ ra ngoài. Bởi gia đình là nơi chúng ta tìm thấy sự yên bình, là chốn ta quay về sau những sóng gió của cuộc đời. Hãy bảo vệ sự yên ấm đó. Đừng để những chuyện không đáng làm rạn nứt mối quan hệ gia đình bạn. Gia đình là nơi không cần lý do để yêu thương nhau, chỉ cần ta giữ kín những mâu thuẫn và bảo vệ lẫn nhau. 3 là việc thiện mình làm, đừng kể công. Trong cuộc sống này, chúng ta ai cũng đã từng làm việc tốt cho người khác. Đôi khi, đó chỉ là một cử chỉ nhỏ, như giúp đỡ một người lạ đang gặp khó khăn, hay chia sẻ một lời an ủi trong lúc ai đó đang cần. Nhưng có một điều rất quan trọng mà ít ai thực sự để ý đến. Làm việc tốt không phải để được khen ngợi. Đúng vậy, việc làm điều tốt không phải là một cuộc thi, không phải là để khoe khoang với người khác về lòng nhân ái của mình. Nó đơn giản là một hành động xuất phát từ sự chân thành trong lòng, để giúp đỡ người khác mà không mong đợi bất kỳ sự đền đáp hay lời khen nào. Làm việc tốt là để tâm mình thanh thản. Nếu bạn thật sự hiểu được ý nghĩa của việc làm điều thiện, bạn sẽ không cần phải nói ra, không cần phải khoe khoang hay nhờ sự xác nhận từ bên ngoài. Làm việc tốt vì lòng tốt, không vì sự chú ý hay sự khen ngợi. Một hành động thiện lành không phải là một công lao cần phải ghi nhận. Khi bạn làm việc tốt, bạn không làm vì cái danh mà chỉ làm vì cái tâm. Khi giúp đỡ ai đó, bạn không nên mong đợi một sự phản hồi từ xã hội hay sự ghi nhận từ người khác. Chính tâm của bạn sẽ cảm nhận được sự an yên và niềm vui thật sự khi giúp đỡ người khác, không phải từ lời khen mà từ trong sâu thẳm trái tim. Một người thật lòng giúp ai đó không bao giờ cần công chúng biết. Chỉ có người hiểu và sống với sự chân thành mới biết rằng những hành động tốt là những món quà vô giá mà không cần phải đánh đổi bằng sự nhận biết của người khác. Việc tốt không cần sự phô trương hay phải là trung tâm của sự chú ý. Khoe ra mất phước. Việc thiện khi được phô bày quá nhiều sẽ mất đi ý nghĩa thật sự của nó. Hành động thiện chỉ thật sự có giá trị khi nó được thực hiện trong sự tĩnh lặng, trong âm thầm và không cần sự công nhận. Nếu bạn làm điều tốt chỉ để người khác biết đến, bạn đang tự đánh mất đi phần thưởng đích thực của hành động ấy. Giữ lại phúc dày. Phúc đức không phải là một món quà có thể trao đi hay nhận lại từ người khác. Nó là một sự tích lũy trong suốt cuộc đời, là những hành động thiện lành bạn làm cho người khác và cho chính mình mà không cần tìm kiếm sự đền đáp. Mỗi hành động thiện sẽ có sức mạnh bảo vệ bạn trong cuộc sống. Mỗi lần bạn giúp đỡ mà không mong đợi điều gì,
bạn lại thêm một bước gần đến sự bình an và hạnh phúc thực sự. Người có đức thường im lặng. Chúng ta có thể thấy những người thật sự có đức, họ không cần phải thể hiện bản thân, họ không cần phải tìm kiếm sự chú ý, đơn giản vì họ biết rằng trong sự im lặng, trong sự khiêm nhường, đức hạnh sẽ tự lan tỏa và sự phúc đức sẽ đến một cách tự nhiên mà không cần bất kỳ sự gắng sức nào. Họ không cần phải làm to chuyện hay kể lể về những việc tốt mình đã làm. Người khoe ơn thường mất ơn. Những người thích khoe khoang về việc làm thiện nguyện hay những hành động tốt của mình đôi khi không nhận ra rằng chính họ đang làm mất đi giá trị của những việc làm đó. Cứ mỗi lần khoe khoang, mỗi lần nói ra, họ lại làm giảm đi sự chân thành trong những hành động của mình. Điều quan trọng không phải là việc bạn làm được gì, mà là cách bạn làm và lý do vì sao bạn làm. Khi bạn thực sự sống một cách khiêm tốn, không tìm kiếm sự vinh danh, bạn sẽ nhận thấy rằng phúc đức sẽ tự đến và đời bạn sẽ trở nên đầy đủ hơn. Làm việc tốt không cần ồn ào, không cần phô trương, vì trong im lặng, giá trị của nó sẽ được thể hiện mạnh mẽ và lâu dài nhất. Hãy nhớ rằng những hành động thiện lành không phải để làm vui lòng người khác, mà để đem lại sự an yên và bình an cho chính mình. Đó mới là món quà quý giá nhất mà bạn có thể nhận được từ chính những việc làm tốt trong cuộc đời này. 4 là những điều nghe được trong lúc người khác yếu lòng. Mỗi chúng ta đều có lúc yếu đuối. Đó là những khoảnh khắc mà ta cảm thấy bất lực, bất an, hoặc chỉ đơn giản là mệt mỏi với những gì đang diễn ra trong cuộc sống. Khi tâm hồn ta trở nên rệu rã, khi trái tim ta bị tổn thương, ta có xu hướng mở lòng, chia sẻ những điều mà bình thường ta sẽ giữ kín. Những lời nói ấy có thể là những tâm sự thầm kín, những nỗi sợ hãi không dám đối diện, hoặc những vết thương tâm hồn mà ta luôn cố giấu kín. Khi người khác yếu lòng, họ trao cho bạn niềm tin. Chắc chắn là vậy. Khi ai đó chọn bạn làm người nghe, đó không phải là sự tình cờ. Họ đang tìm kiếm sự an ủi, tìm kiếm một chỗ dựa vững vàng để có thể vơi đi nỗi buồn trong lòng. Họ tin tưởng bạn sẽ là người không đánh giá, không chỉ trích, mà chỉ đơn giản là lắng nghe với trái tim rộng mở. Đó là một sự trao gửi rất lớn lao. Một phần của họ, một phần nỗi đau của họ được đặt trong tay bạn. Và vì vậy, đừng bao giờ làm mất niềm tin đó. Những lời mà bạn nghe được trong những giây phút yếu đuối ấy có thể là những bí mật sâu kín, là những khổ đau không thể thốt ra thành lời trong những ngày thường. Đừng bao giờ để những lời ấy trở thành những câu chuyện phiếm. Đừng chia sẻ chúng với người khác, không vì sự tò mò, không vì sự phán xét, mà vì lòng tôn trọng sự mỏng manh của người đối diện. Đừng biến những gì họ nói thành chủ đề bàn tán. Người đã chia sẻ nỗi buồn, nỗi đau với bạn chính là người đã trao niềm tin vào sự lắng nghe, sự thấu hiểu của bạn. Và bạn không được phép làm mất đi sự tin tưởng ấy. Đừng làm cho họ cảm thấy hối hận khi đã mở lòng. Đừng để họ cảm thấy sự yếu đuối của mình bị lợi dụng. Người quân tử giữ lời. Lời nói của một người có đức luôn đi đôi với sự tôn trọng và trách nhiệm. Khi bạn lắng nghe những lời tâm sự của người khác, bạn đã hứa rằng sẽ giữ bí mật ấy. Và bạn giữ gìn lời hứa ấy không chỉ vì sự tôn trọng với người khác, mà còn vì lòng tự trọng của chính mình. Khi bạn giữ kín được những điều họ nói ra, bạn đã thể hiện được sự trưởng thành, sự hiểu biết và lòng nhân ái trong cách bạn đối diện với thế giới. Kẻ tiểu nhân giữ bí mật để mặc cả. Còn những người không có đức, họ có thể sẽ sử dụng những lời nói ấy để làm lợi cho mình, hoặc sử dụng nó như một công cụ để đạt được lợi ích cá nhân. Đó là hành động của những người không có sự tôn trọng, không có sự hiểu biết. Họ xem những bí mật của người khác như một vật trao đổi, như một thứ có thể lợi dụng để làm lợi cho bản thân, mà không hề nghĩ đến hậu quả của việc xâm phạm vào sự riêng tư của người khác. Chúng ta đều có quyền yếu đuối, và trong những lúc yếu đuối ấy, chúng ta cần người khác đứng bên cạnh để lắng nghe, để không phán xét, để chia sẻ. Và khi bạn là người được chọn để nghe, hãy nhớ rằng bạn không chỉ đơn thuần là một người chứng kiến, mà còn là một người gìn giữ niềm tin. Bạn là người bảo vệ, người chăm sóc những điều sâu kín trong tâm hồn người khác. Đừng biến những khoảnh khắc ấy thành những câu chuyện bên lề. Đừng đem chúng ra ngoài ánh sáng
chỉ vì sự tò mò hay vì cảm giác muốn gây chú ý. Giữ kín những điều lắng nghe được chính là giữ lấy sự tôn trọng, lòng nhân ái và sự bình yên trong tâm hồn. Khi bạn có thể giữ được những điều này, bạn không chỉ làm vững mạnh mối quan hệ của mình với người khác, mà còn giữ được sự tĩnh lặng trong chính bản thân mình. 5 là mối quan hệ yêu đương hay tình cảm cá nhân. Tình yêu là một câu chuyện vô cùng riêng tư, một phần của cuộc sống mà chỉ có những người trong cuộc mới thật sự hiểu và cảm nhận được. Tình cảm là chuyện của hai người, không phải của cả thế giới. Có thể bạn yêu ai đó say đắm, có thể bạn đang tận hưởng những khoảnh khắc hạnh phúc bên người mình thương, nhưng bạn không cần phải mang những điều đó ra khoe khoang, không cần phải công khai để chứng minh tình yêu của mình. Vì sao lại cần phải công bố tình yêu? Có phải bạn đang tìm kiếm sự thừa nhận từ người khác, hay là bạn chỉ muốn cảm thấy an toàn rằng mọi người sẽ nhìn nhận tình yêu của bạn là đúng đắn, là hoàn hảo? Nhưng trên thực tế, càng phô trương tình yêu, bạn càng dễ dàng đánh mất nó. Khi tình yêu trở thành một sự kiện công khai, khi nó trở thành thứ để so sánh hay để người khác nhìn vào, bạn sẽ dễ dàng mất đi cái hồn nhiên, sự nguyên vẹn vốn có của nó. Những lời đàm tiếu, những lời đánh giá, những ánh mắt tò mò từ người ngoài có thể dần làm lu mờ đi cái đẹp thuần khiết của mối quan hệ. Tình yêu thật sự là một điều gì đó vô cùng sâu sắc và tinh tế. Khi bạn nói quá nhiều về người mình yêu, bạn không chỉ để lộ những khía cạnh tế nhị mà còn dễ bị tác động từ bên ngoài. Mỗi một lời nhận xét, mỗi một sự thấu hiểu từ người khác có thể thay đổi cách bạn nhìn nhận về người yêu, về mối quan hệ của mình. Bạn bắt đầu để ý đến những điều mà trước đây không có trong đầu. Bạn bắt đầu so sánh, bắt đầu hoài nghi. Và đôi khi, bạn mất đi sự tự tin vào chính mình, vào tình yêu của mình. Tình yêu không phải là để chứng minh, mà là để cảm nhận và gìn giữ. Không ai cần phải biết bạn yêu ai, yêu bao lâu, hay tình yêu đó có hạnh phúc hay không. Chỉ cần bạn cảm nhận được sự yêu thương, sự ấm áp trong mỗi khoảnh khắc bên người đó, và bạn cùng họ xây dựng những ký ức đẹp. Chính những khoảnh khắc riêng tư ấy mới là những điều đáng quý, những điều làm nên vẻ đẹp chân thành trong một mối quan hệ. Khi yêu, chúng ta thường xuyên đối diện với những thử thách, nhưng cũng chính trong những thử thách ấy, tình yêu sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Càng giữ kín tình yêu, càng bảo vệ được sự chân thành của nó. Nếu bạn cứ để người ngoài xâm phạm, cứ để những yếu tố bên ngoài chi phối, bạn sẽ dần làm mất đi bản chất thuần khiết của tình cảm ấy. Tình yêu không cần phải chứng minh cho ai thấy, không cần phải thể hiện nó qua những bức ảnh, qua những lời nói ngọt ngào hay những hành động phô trương. Điều quan trọng là tình yêu ấy được cảm nhận và gìn giữ trong trái tim bạn, được thể hiện qua từng hành động nhỏ mỗi ngày, qua những cử chỉ quan tâm và chăm sóc không cần lời. Giữ gìn tình yêu như giữ gìn một viên ngọc quý. Đừng để nó bị ánh sáng của sự tò mò hay sự soi mói làm mờ đi vẻ đẹp tự nhiên của nó. Khi tình yêu đủ lớn, nó sẽ tự thể hiện, tự tỏa sáng mà không cần phải chứng minh với bất kỳ ai. Vì vậy, hãy yêu thương trong lặng lẽ, trong sự trân trọng sâu sắc với người bạn yêu, và đừng để những thứ bên ngoài làm xao lạc đi hạnh phúc của mình. 6 là mức thu nhập và tài sản cá nhân. Trong xã hội ngày nay, có rất nhiều người thích khoe khoang về những gì mình có: chiếc xe hơi mới, căn nhà sang trọng hay chuyến du lịch đắt đỏ. Tuy nhiên, thu nhập và tài sản cá nhân là chuyện riêng của bạn, và không ai ngoài bạn và gia đình bạn cần phải biết đến. Việc công khai thu nhập hay tài sản có thể không chỉ đơn giản là chia sẻ niềm vui, mà còn tiềm ẩn những nguy cơ mà bạn không thể lường trước được. Tiền bạc càng được nói ra, càng dễ sinh ra đố kỵ và ganh tị. Người nghe có thể cười nói vui vẻ trước mặt bạn, nhưng có thể trong lòng họ lại âm thầm so đo, so sánh, thậm chí tìm cách hạ thấp bạn. Cảm giác đó dần tạo ra một khoảng cách vô hình giữa bạn và những người xung quanh, làm mối quan hệ trở nên lạnh nhạt, thiếu chân thành. Khi bạn chia sẻ về mức thu nhập hay tài sản của mình, dù là vô tình hay cố ý, có thể bạn không nhận ra rằng những người khác sẽ luôn so sánh. Cảm giác tự ti, áp lực xã hội và sự ganh tị có thể đeo bám họ, tạo nên sự khó chịu không đáng có.
Họ có thể không nói ra, nhưng cảm xúc của họ sẽ thay đổi. Và như vậy, bạn sẽ vô tình tạo ra một bức tường giữa mình và người khác. Đừng để tiền bạc trở thành thước đo giá trị của con người bạn. Có tiền thì sống tốt, không có tiền thì sống đàng hoàng. Điều quan trọng không phải là bạn có bao nhiêu, mà là bạn dùng số tiền đó như thế nào và bạn sống như thế nào. Tiền bạc không phải là để khoe khoang, mà là để sống tốt, để xây dựng một cuộc sống hạnh phúc và có ý nghĩa. Hãy nhớ rằng khi bạn sống đơn giản, sống khiêm tốn, bạn sẽ tạo ra không gian cho những điều thực sự quan trọng trong cuộc sống. Những người xung quanh sẽ quý trọng bạn, không phải vì số tài sản bạn có, mà là vì tấm lòng, phẩm giá và cách bạn đối diện với cuộc đời. Tiền là công cụ để sống, không phải mục tiêu để khoe. Nếu bạn sống với lòng biết ơn, không cần phô trương hay chứng minh điều gì, bạn sẽ thấy rằng cuộc sống trở nên nhẹ nhàng và an yên hơn rất nhiều. Khi bạn không bị ám ảnh bởi việc khoe khoang, bạn sẽ tự do tận hưởng những khoảnh khắc quý giá trong cuộc sống. Và những người xung quanh sẽ yêu quý bạn vì chính con người bạn, chứ không phải vì những gì bạn sở hữu. Vì vậy, hãy giữ cho tài sản và thu nhập của bạn là một điều riêng tư, và đừng để nó trở thành nguồn gốc của sự phân chia hay ganh ghét. Càng kín đáo, càng bình yên. Hãy sống thật với chính mình và tận hưởng những điều giản dị mà cuộc sống ban tặng, thay vì để sự nổi bật của vật chất lấn át tất cả. 7 là mâu thuẫn với người khác, đừng kể xấu sau lưng. Trong cuộc sống, không ai có thể tránh khỏi mâu thuẫn hay bất đồng quan điểm với người khác. Đó là điều bình thường, thậm chí là một phần tự nhiên của mọi mối quan hệ. Tuy nhiên, cách chúng ta đối diện và xử lý những mâu thuẫn ấy lại quyết định rất nhiều đến nhân cách và giá trị của chính bản thân. Nếu bạn ghét một người hoặc không ưa một ai đó, hãy giữ im lặng và giải quyết trong lòng mình. Đừng vội vàng biến mọi bất đồng thành những câu chuyện để bàn tán. Đừng để cảm xúc tiêu cực xâm chiếm và dẫn lối bạn vào việc nói xấu sau lưng. Khi bạn kể xấu một người, dù chỉ là một chút, dù chỉ là vì bực bội hay tức giận, bạn không chỉ đang hạ thấp người đó, mà còn đang hạ thấp chính bản thân mình. Người nghe câu chuyện của bạn sẽ không còn nhìn bạn như một người có giá trị nữa, mà thay vào đó, họ sẽ tự hỏi, liệu một ngày nào đó, người này cũng sẽ nói xấu mình như vậy không? Và khi họ bắt đầu nghi ngờ bạn, mối quan hệ giữa bạn và họ cũng sẽ dần bị tổn thương. Trí tuệ thực sự của một người nằm ở khả năng im lặng và giữ sự điềm tĩnh trước mọi thị phi. Nếu bạn có thể giữ được sự bình tĩnh khi người khác làm bạn tổn thương, không vội vàng đáp trả bằng những lời lẽ cay đắng, đó là lúc bạn thể hiện được sự trưởng thành và trí tuệ của mình. Mặc dù có thể sự im lặng không giải quyết ngay tức thì mâu thuẫn, nhưng nó giúp bạn giữ vững lòng tự trọng và không làm tăng thêm những sóng gió không cần thiết. Khi bạn im lặng trước những lời bàn tán xung quanh, bạn đang bảo vệ chính mình khỏi việc bị kéo xuống cùng với sự đố kỵ, hận thù. Im lặng là dấu hiệu của sức mạnh nội tâm, bởi bạn hiểu rằng không cần phải hạ thấp người khác để nâng cao giá trị của mình. Và khi bạn có thể kiên nhẫn và điềm đạm, bạn sẽ được kính trọng hơn bao giờ hết. Đừng biến mâu thuẫn thành cơ hội để thể hiện sự thù hận. Đừng để những lời nói xấu làm ô nhiễm tâm hồn bạn. Chỉ cần sống với lòng tự trọng, giữ cho trái tim mình trong sáng, và mọi chuyện sẽ dần ổn. Bởi cuộc sống này không phải lúc nào cũng công bằng, nhưng điều quan trọng là bạn sống đúng với bản thân, không vì bất kỳ ai mà thay đổi những giá trị đích thực của mình. Vậy nên, hãy giữ im lặng trước những thị phi và mâu thuẫn, và bạn sẽ thấy rằng cuộc sống sẽ dễ dàng, nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Thị phi qua đi, nhưng sự im lặng và bình an trong lòng lại là điều bền vững và đẹp đẽ nhất mà bạn có thể giữ gìn. 8 là suy nghĩ tiêu cực, hãy để nó tan đi trong im lặng. Có những ngày, cuộc sống trở nên quá ồn ào. Có những khoảnh khắc, tâm hồn bạn như bị bao phủ bởi một màn sương mờ mịt, làm mờ đi mọi niềm vui, khiến bạn cảm thấy mệt mỏi và bế tắc. Những suy nghĩ tiêu cực, những lo âu, sợ hãi, giận dữ hoặc tự ti lướt qua tâm trí, và đôi khi chúng ta cảm thấy mình như đang bị nuốt chửng bởi chúng. Nhưng không phải mọi thứ chúng ta nghĩ ra đều phải nói ra.
Lời nói là công cụ mạnh mẽ, nhưng nếu không kiểm soát, những suy nghĩ tiêu cực có thể trở thành những ngọn lửa thiêu rụi chính ta, khiến cuộc sống trở nên đen tối và nặng nề hơn. Khi ta chia sẻ những suy nghĩ xấu xí với người khác, ta không chỉ để chúng xâm nhập vào tâm trí người nghe, mà còn khiến mình bị cuốn vào vòng xoáy của chúng. Đó là khi chúng ta biến những suy nghĩ tồi tệ thành sự thật trong cuộc sống của mình. Nhưng có một cách đơn giản để làm dịu đi những cảm xúc tiêu cực này. Hãy để chúng tan đi trong im lặng. Lúc này không cần phải có ai nghe, cũng không cần phải tìm cách giải thích. Chỉ cần bạn đủ lặng, đủ tỉnh táo, và bạn sẽ nhận ra rằng những suy nghĩ đó chỉ là những đám mây thoảng qua trong tâm trí, không phải là bản chất của bạn. Thở ra thật sâu. Mỗi lần thở ra là mỗi lần bạn xua đi một phần nặng nề trong lòng. Thở vào thật nhẹ nhàng là khi bạn cho phép bản thân nạp lại những năng lượng tích cực. Trong khoảnh khắc ấy, thế giới xung quanh có thể không thay đổi, nhưng tâm hồn bạn sẽ được làm mới, sẽ nhẹ nhàng hơn, và bạn sẽ cảm thấy mình được tự do hơn bao giờ hết. Suy nghĩ tiêu cực sẽ không bao giờ biến mất nếu bạn cứ tiếp tục đối mặt với chúng bằng sự căng thẳng và lo âu. Nhưng khi bạn bắt đầu để chúng tan đi trong sự lặng im, khi bạn không để chúng chi phối hành động của mình, bạn sẽ nhận ra rằng bạn có thể giữ vững được sự bình an, ngay cả khi những cơn sóng bão đang gào thét ngoài kia. Đừng để mình bị cuốn vào dòng xoáy của những suy nghĩ tiêu cực. Thay vào đó, hãy học cách để chúng tự trôi đi. Hãy để chúng tan đi trong im lặng, để tâm hồn bạn được tự do, nhẹ nhàng và tìm lại được sự tĩnh lặng vốn có. Khi bạn có thể thở, khi bạn có thể dừng lại một chút, khi bạn có thể để tâm hồn im lặng, bạn sẽ thấy cuộc sống này nhẹ nhàng và dễ thở hơn rất nhiều. Hãy để mỗi lần thở ra là một lần bạn buông bỏ tất cả những thứ không cần thiết. Hãy để sự yên bình ngự trị trong tâm hồn, bởi bạn xứng đáng có một cuộc sống không bị chi phối bởi những suy nghĩ tiêu cực. Chỉ cần bạn lặng, bạn sẽ tìm thấy sự bình yên và sự tự do mà bạn đang tìm kiếm. Nói ít ở sống sâu, giữ kín lòng an. Trong một thế giới ngày nay, nơi mọi thứ đều phải được công khai và chia sẻ, có những điều mà càng giữ kín càng trở nên thiêng liêng. Đôi khi, sự im lặng không phải là sự thiếu vắng, mà là sức mạnh. Càng ít người biết, càng lâu dài là sự bình yên. Người khôn ngoan không phải là người biết nhiều nhất, mà là người biết nói đúng lúc, nói vừa đủ. Họ không cần phải khoe khoang về thành công hay thảo luận về những khó khăn của mình với tất cả mọi người. Họ sống đơn giản, giúp đỡ người khác mà không cần báo ân, yêu thương mà không cần phô trương. Những người như thế, họ không chỉ là người khôn ngoan, mà còn là người có phẩm hạnh, người giữ gìn sự tôn nghiêm cho bản thân và cho những người xung quanh. Im lặng đúng lúc là một nghệ thuật. Im lặng là khi bạn không cần phải nói hết những suy nghĩ trong lòng, bởi bạn đã hiểu rằng có những điều không cần chia sẻ, chỉ cần giữ trong tâm. Và chính những lúc im lặng ấy, chúng ta không chỉ bảo vệ được bản thân, mà còn bảo vệ được sự bình an trong lòng mình. Giữ một chút bí mật là giữ phẩm hạnh. Bí mật không phải là điều xấu, mà là sự lựa chọn khôn ngoan để giữ gìn những giá trị cao đẹp trong cuộc sống. Bí mật là điều cần được tôn trọng, để mỗi người có thể bước đi trong sự tĩnh lặng và vững chãi, mà không bị xao lạc bởi những lời đồn đại hay sự soi mói của người ngoài. Giữ một chút lặng thinh là giữ yên bình cho tâm. Khi bạn học được cách lắng nghe chính mình trong im lặng, khi bạn học được cách buông bỏ những lời nói không cần thiết, bạn sẽ nhận thấy rằng cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng và dễ thở hơn. Lời nói không luôn có sức mạnh, nhưng sự im lặng đúng lúc sẽ khiến bạn tìm thấy sự bình yên sâu sắc. Bởi thế gian này, điều đáng quý nhất không phải là nói nhiều, mà là biết giữ lại điều cần giữ. Bạn không cần phải chia sẻ mọi cảm xúc, không cần phải công khai mọi thành công, không cần phải giải thích mọi quyết định. Điều quan trọng là bạn hiểu được giá trị của việc giữ lại những gì cần giữ và sống với sự tôn trọng đối với bản thân và người khác. Vậy nên, hãy học cách nói ít, sống sâu và giữ kín những điều quan trọng. Bởi lẽ, đôi khi im lặng chính là sức mạnh lớn nhất, và sự giữ kín sẽ mang lại cho bạn sự an yên lâu dài trong cuộc sống.